Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana làm một món rau câu rất là đặc biệt. Với món rau câu này, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể dùng làm món tráng miệng cho buổi tiệc gia đình, cũng rất là ngon. Để làm rau câu, trước tiên thì mình sẽ đi ngâm phần rau câu để cho rau câu nở, giúp rau câu ít bị ra nước. Rau câu này Hana sẽ chia làm 2 phần. Một phần mình sẽ ngâm 300ml nước và 5g bột rau câu. Khuấy đều và để nghỉ khoảng 30 phút. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng rau câu giòn hoặc là rau câu dẻo tùy ý. Trong một cái son khác thì Hana sẽ ngâm 100ml nước và 5g bột rau câu. Mình cũng khuấy đều và mình sẽ để phần này nghỉ khoảng 15 phút cho rau câu nở. Để làm lớp rau câu màu trắng, Hana sử dụng 120ml sữa tươi loại không đường, 100ml nước cốt dừa, 100ml whipping cream. Không có, cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng nước cốt dừa luôn cũng được. Và 30ml sữa đặc có đường. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này và để qua một bên. Sau đó mình sẽ đi nấu phần rau câu. Đun sôi 150ml nước rau câu ở lửa nhỏ. Khi rau câu trong và tan hoàn toàn thì mình sẽ cho vào 20g đường cát. Khuấy đều cho đường tan hoàn toàn. Khi đường tan thì mình cho hỗn hợp sữa lúc nãy vào và khuấy đều cho hỗn hợp này sôi trở lại thì mình tắt bếp. Để rau câu mịn màng hơn thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ lọc rau câu qua rây cho thật mịn. Sau đó mình sẽ đổ hỗn hợp rau câu này vào 1/2 khuôn và mình sẽ để cho phần này nguội. Nếu trên mặt rau câu có nhiều bọt khí, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ lấy tăm mình xăm cho vỡ bọt khí, giúp mặt rau câu mịn màng hơn. Trong khi chờ phần rau câu trắng nguội bớt thì mình sẽ đi nấu lớp cà phê. Hana cho vào chén 100ml sữa tươi loại không đường, 50ml sữa đặc có đường, 50ml nước cốt dừa. Khuấy đều hỗn hợp này lên. Trong một cái chén nhỏ khác, Hana cho vào 6g bột cà phê đen hòa tan. Thêm 1 muỗng canh nước ấm, khuấy đều cho cà phê tan hoàn toàn. Bây giờ thì mình sẽ cho phần 300ml nước rau câu vào son và mình sẽ đun sôi phần rau câu này cho tới khi rau câu trong và tan hoàn toàn. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy đều để rau câu đừng bị khét. Sau khi rau câu tan thì mình sẽ cho vào 30g đường cát trắng. Mình cũng sẽ khuấy cho đường tan. Sau đó mình sẽ cho hỗn hợp sữa vào.
Khuấy đều, đun cho tới khi rau câu sôi trở lại thì mình sẽ cho nước cà phê vào. Mình sẽ khuấy cho hỗn hợp cà phê và rau câu thật là hòa quyện với nhau và tắt bếp. Và mình cũng sẽ lọc phần rau câu này qua rây cho mịn. Để giúp rau câu không bị tách lớp, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ lấy tăm gạch vài đường mỏng trên mặt rau câu, sau đó cho phần rau câu cà phê vào đầy khuôn. Mình sẽ để cho rau câu thật nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất 1 tiếng, cho tới khi rau câu đông hoàn toàn. Sau 1 tiếng thì mình bắt đầu làm lớp trang trí cà phê trên mặt rau câu. Trong một cái ly, Hana cho vào 2 muỗng canh bột cà phê nguyên chất, 3 muỗng canh đường cát, 2 muỗng canh nước nóng. Mình sẽ đánh cho phần cà phê này bong lên và dẻo mịn như kem. Sau đó mình sẽ cho phần cà phê này vào túi bắt kem. Hana sử dụng đuôi 2D để trang trí trên mặt bánh. Vậy là Hana đã chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một cách làm rau câu rất là đơn giản, nhưng mà không kém phần đẹp mắt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.